Cân 5.000 bạc, cân 5.000. Vâng. Lấy đi này, cái ăn ai lô. Dầu. Mình
lên khai chưa luôn có mình tu cho men chín đấy mà chắc hơn rồi. Đấy. Hơn bao nhiêu? Cân 10.000 thôi mà. 2 cân đấy. Thôi đừng nói bảo 5.000. Cân 5.000. Đấy, 2 cân 10.000 nữa. Cân đen. Yellow bé. đi nhá Quán nước Hà Lô đấy. Bà lại đủ 1 cân đi nhá. Cân 10.000 thôi mà. Hình như là bà đưa thừa con đấy. Bà có 4 cân có 20.000 thôi. Bà lại đưa con 30.000 rồi. Thừa bơi nhá. Chị Đinh ơi, mưa đâu? Được 1 cân rồi chị ạ. Cảm ơn bà nhé. Ôi lên nó lẹ nó lẹ Nhưng mà tao nói tao có tập nó cho 1 cân. Người đâm có thả đi. Củ đi ăn đi. Đó. To đấy chắc tầm khoảng 4-5 cân thì đấy thôi. Củ có 5.000 lấy 1 cân đi xương đi. Cân 5.000. để luộc ăn chơi cho bà em gửi em vậy đó Rồi không có cái lẻ để anh hai đi. Cân 2, cân tính chị 1 cân rồi. Hai cặp yên cân. Có lộn phải kiếm đó. Cảm ơn mắt cháu lên cái lấy ra mấy cân thu hảo cân bao kém như thế nó không được đấy cân 15.000 đây cân này đấy vâng cứ thế mà đặt số đặt ngang đó vâng đặt ngang xong là lắp đất vào 10 cho này chị bạc hảo em có lấy này đấy Lên lớn rồi gì? lấy đủ cân dưới đi nhá. Cân 6 cân dưới của em không 15. Bạn nào làm được ăn đó có cần á Em lấy 1 cân dưới 15. Năm mấy đi.
thôi được rồi.
Cái nó còn 4 quả. Để cho hai bố quay đây nhé con đấy. Có phần gì tức lanh Cái gì nữa? ăn mà phải ăn thịt theo đi á. Phải là chia nhau á. Nếu mình miêu qua thì nó hại nó ra. Làm anh đó. Được còn anh làm anh. Đây bà chị ạ. Bây giờ nắp tiểu xin. Đức ơi. Đức à? Con mở cốp lấy tiền cho mẹ ơi. Yeah, làm tôi. Làm anh mà. Đây là chụp qua tao ta. Qua với. Nó dùng có một cái gì chưa xong cái trắng mở được. Nhưng mà dàn mà tôi chị chăn chưa? Chăn bao nhiêu? không mở được à? 1,2 24.000 34.000 tổng cả là anh. Máy nộp thêm nó là mấy? Nộp bọn anh 60.000 nhỉ? Mà vẫn là bán cọc. Ta cũng phát tiểu thi thấy mình máy tôi hát này là cái nào nữa. Chưa phóng mẹ đâu. Về luôn ơi. Đây là tiền đâu mà đi về. Bóp một phao mồm cho dụng. Bao nhiêu 2,6 cân. Là bao nhiêu tiền? Cho thím đi. Đúng hả? Một con 20.000 phải nặng lên đến như đó. Đang tin. Miếng được. Hả? Miếng không hả? Miếng không hả? Có lẽ là tạo nó. Tại có biết được bao nhiêu một cân.
มันมีเขาไม่มีของน้อยเสะได้มาตบยักษ์เนี่ยปักเนี่ยMặc qua. mặc cái Đây xem tí này. cái gì đây Đấy vào đi. Tí đi. Ăn chưa? Đấy này. Đi đi. Đi đi. Bye.
cũng cần nó đậu to chanh chạy thôi bạn lấy con đấy con luôn cả lấy một quả của xe ô của xe bác sĩ bác cầm bằng đấy ngon lắm
Há xiên ra luôn. Mang rồi nhá. Con ăn phản. Con ăn bán đó. Đi bán nữa đấy nhá. Bán hết thôi. Nó chưa gì đâu. Tôi đi. Này đâu mới mà. Được mà, cũng không để làm gì. Đúng không? Nếu mà chị lấy cái thơm. Bán đây. Mứt chuối ra. Giá trắng. Nó đổ mắt. Càng như kín đấy nha. Cảm ơn em bé nhé. Làm thủ công. Anh thôi. Đi đâu chơi? 50.000 con. Quái 5.000. Bắt xuống, bắt xuống. Đâu đi. Bắt được. Con ta bọn to nào á. Đếm cái này cái gì? 3 triệu mấy? Mày nói cô. Em tặng gọi làm đi. Đúng là để cổ luôn cổ. Cái cái lâm thôi. Chị hết người. Em cảm ơn chị nhé. Chầm. Giờ cái này bán như thế nào? Bán 57. Em một 2 quả ăn đi. Để cả nó vô nữa. Một cái hàng lại. Chuột đó mà. Hai chuột mà. Bao một quay xe cùng em. Bạn đi không? Cào này hết rồi. Không qua cào bố xin ngon lắm. Quạt mặt cơ. Đại lão mấy ké này. Dạ kìa. Có em bé mà sữa ăn. Cái con ngọt 2 tháng rồi.
đây đây đây